Năm 2022, hãng phim Warner Bros. Gặt hái được nhiều thành công với loạt tác phẩm như The Batman, Black Adam, Liên minh siêu thú DC. Sang năm 2023, hãng phim sẽ tiếp tục đưa lên màn ảnh rộng những bộ phim đáng mong đợi, hứa hẹn trở thành siêu phẩm. Creed 3 tựa Việt, tay đấm huyền thoại, 5 năm sau thành công của Creed 2, thương hiệu hậu truyện của huyền thoại Rocky đình đám sẽ chính thức trở lại với Creed 3. Phần phim thứ 3 này cũng là cột mốc đánh dấu lập đầu tiên nam diễn viên Michael B. Jordan ngồi ghế đạo diễn kiêm diễn viên chính của bộ phim. Nội dung phim sẽ đào sâu vào ký ức của tay đấm lừng danh Adonis Creed. Hành trình từ bỏ sự sợ hãi và cảm giác tội lỗi trong quá khứ sẽ mang đến một câu chuyện đầy cảm xúc về hành trình của một tượng đài boxing. Phim dự kiến khởi chiếu ngày 3 tháng 3 năm 2023. Shazam, Fury of the Gods. Shazam, Fury of the Gods tựa Việt. Shazam, cơn thịnh nộ của các vị thần, là một trong những tác phẩm đến từ vũ trụ điện ảnh DC, được khán giả và fan hâm mộ trông chờ nhất năm 2023. Đây là phần tiếp theo của bộ phim Shazam, năm 2019 tiếp nối câu chuyện về cậu thiếu niên Billy Batson, có thể biến hình thành một vị thần từ câu thần chú Shazam. Shazam, Fury of the Gods hứa hẹn sẽ mang đến những cảnh quay hành động đầy mãn nhãn cùng câu chuyện về cá nhân, về gia đình và bạn bè đầy xúc động. Phim dự kiến khởi chiếu ngày 17 tháng 3. Barbie làm mưa làm gió trên mạng xã hội kể từ khi tung ra tạo hình của Barbie và Ken. Barbie hứa hẹn sẽ là một trong những tác phẩm được đông đảo khán giả mong đợi nhất. Barbie sẽ được nhào nặn bởi nữ đạo diễn Greta Gerwig hợp tác chấp bút kịch bản cùng Noah Baumbach. Hai nhân vật chính Barbie và Ken sẽ được hóa thân bởi minh tinh Margot Robbie và tài tử Ryan Gosling. Hứa hẹn sẽ tạo nên câu chuyện ngọt ngào đáng yêu của hai nhân vật búp bê nổi tiếng thế giới. Phim dự kiến khởi chiếu tháng 7 năm 2023. Blue Beetle, nhân vật siêu anh hùng tiếp theo của DC được Warner Bros. Mang lên màn ảnh rộng là siêu anh hùng trẻ tuổi Blue Beetle. Blue Beetle xoay quanh một chàng thanh niên trẻ người Mexico James Reyes, solo Marijuana đóng tình cờ phát hiện ra một con bò hung kỳ lạ. Thế nhưng, cậu không biết rằng chính con bò hung này đã mang đến cho cậu một sức mạnh kỳ lạ cùng bộ áo giáp màu xanh phi thường. James Reyes sẽ là siêu anh hùng gốc Mỹ Latin đầu tiên trong vũ trụ điện ảnh DC, và sẽ là siêu anh hùng trẻ tuổi đầy hứa hẹn của vũ trụ điện ảnh này. Phim dự kiến khởi chiếu tháng 8 năm 2023. Mech 2, The Chen, tác phẩm hành động cá mập siêu bạo chúa và ngôi sao đắt giá nhất Hollywood Jason Statham sẽ quay trở lại màn ảnh mùa hè này với phần 2 của bộ phim, mang tên Mech 2, The Chen. Nội dung của bộ phim được thông báo là phần tiền truyện của phần đầu tiên, lấy bối cảnh của nơi chết chóc nhất thế giới rãnh Mariana. Dưới rãnh sâu nhất thế giới này, con người sẽ phải đối mặt với hàng loạt sinh vật đáng sợ. Mech 2, The Chen dự kiến khởi chiếu tháng 8 năm 2023. The Nun 2 sau 5 năm chờ đợi, thành công về mặt doanh thu của vũ trụ kinh dị The Conjuring nói chung và The Nun nói riêng đã khiến cho người hâm mộ không khỏi mong chờ những siêu phẩm tiếp theo từ thương hiệu điện ảnh này. Tháng 9 năm 2023, dòng phim kinh dị sẽ chào đón Marcel Valac nổi tiếng trở lại màn ảnh với The Nun 2. Dune 2 Dune 2021 thành công về mặt doanh thu lẫn nội dung với 6 tượng vàng Oscar, vì vậy không quá khó hiểu Warner Bros. Studio tiếp tục đầu tư sản xuất phần 2 cho bộ phim này. Nội dung của Dune 2 sẽ tiếp tục cuộc hành trình còn dang dở của Paul Atreides của hành tinh Caladan sau biến cố gia đình bị sát hại, khiến cậu thành người thừa kế duy nhất của gia tộc Atreides. Dune 2 vẫn sẽ có sự góp mặt của những ngôi sao trẻ hàng đầu Hollywood như Timothée Chalamet, Zendaya, những gương mặt gạo cội Rebecca Ferguson, Josh Brolin, Javier Bardem, Stellan Skarsgård. Phim được dự kiến khởi chiếu theo lịch quốc tế vào ngày 2 tháng 11 năm 2023. Wonka Wonka là phần tiền truyện của bộ phim thiếu nhi nổi tiếng một thời Charlie and the Chocolate Factory,
Nội dung xoay quanh thời niên thiếu của Willy Wonka và cuộc gặp gỡ Oompa Loompa. Wonka tác phẩm thứ hai chàng thơ Timothée Chalamet hợp tác cùng hãng phim Warner Bros. Đây cũng là lần thứ 3 trong lịch sử Warner Bros. Mang nhân vật Wonka của nhà văn Roald Dahl lên màn ảnh, sau màn hóa thân của hai diễn viên gạo cội Gene Wilder và Johnny Depp. Phim dự kiến khởi chiếu theo lịch quốc tế vào tháng 12 năm 2023. Aquaman and the Lost Kingdom tựa Việt. Aquaman và Vương quốc Thất Lạc, bộ phim được mong chờ nhất có lẽ thuộc về Aquaman and the Lost Kingdom với sự tái xuất của Jason Momoa trong vai Đế vương Atlantis. Phần Aquaman 2018 đầu tiên đã mang về cho Warner Bros. Và DC hơn 813,4 triệu đô la Mỹ, 19.000 tỷ đồng Việt Nam và nhận được nhiều phản hồi tích cực từ người hâm mộ. Phim dự kiến khởi chiếu theo lịch quốc tế vào tháng 12 năm 2023.